Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kính thưa đại chúng, hôm nay nhân dịp Pháp Hòa về lại San Jose thì có chút Phật sự ngắn trong vài ngày. Nhân dịp này quý vị cũng phát tâm quy y Tam Bảo. Thì giờ đây trước khi chúng ta bắt đầu làm lễ, chúng ta sẽ dâng hương cúng dường Tam Bảo. Và sau đó Pháp Hòa sẽ giải thích ý nghĩa lễ quy y rồi chúng ta cùng quy y. Quý Phật tử nào đã quy y rồi thì nhân cơ hội này chúng ta ôn lại những gì chúng ta đã thọ để chúng ta nhắc nhở để mình không quên. So good evening, brothers, sisters and friends. Another time that I'm come back to San Jose to visit, and we take this opportunity. Some of you take the vows to become the students of the Buddha in order to learn and practice the teachings of the Buddha in daily life. So we now will offer the incense to the Buddha, and after that I will explain the meaning of the ceremony before you formally take the vows. So may I ask you all join your palms together, put your hands together right on your chest, và đại chúng cùng chắp tay hướng về tâm lãnh. Nam mô Sakyamuni Buddhaya. Nam mô Buddhaya. Nam mô Dhammaya. Nam mô Sanghaya. Respected to the Lord Buddha. Today, February the 16th, we are present ourselves in front of the triple gems to offer the incense and solemnly make the vows to become the student of the Buddha in order to apply and learning and teachings of the Buddha in daily life, so we can cultivate the inner peace within us, so we can share with our loved one and around us. In this beautiful moment, we offer this incense. We invite the Buddha, the Dhamma, and the Sangha in 10 directions. Nam mô Phật, Nam mô Pháp, Nam mô Tăng. Hôm nay là ngày 15 tháng 2 dương lịch 2023. Tất cả chúng con một lòng đối trước Tam Bảo xin dâng hương, và vì các Phật tử phát nguyện quy y Tam Bảo hôm nay, cầu thỉnh Tam Bảo Quan Lâm Đạo Tràng chứng minh. Và chúng con ý thức rằng buổi lễ này không phải là để chúng con trở thành chỉ là những tín đồ của Đạo Phật, mà hơn thế nữa để chúng con trở thành những người đệ tử, những hành giả biết tu tập, biết chuyển hóa khổ đau để làm hạnh phúc cho mình và cho người thân của mình. Mục đích của Đạo Phật là chuyển hóa khổ đau, mang lại an vui hạnh phúc cho tự thân, cho gia đình, cho xã hội. Và Pháp tam quy ngũ giới này chính là nền tảng để làm tịnh hóa tự thân, gia đình và xã hội. Chúng con xin thỉnh Tam Bảo Quan Lâm Đạo Tràng chứng minh và gia hộ cho chúng con có đủ bình an, niềm tin vững chãi trong đời sống hàng ngày để tu tập theo chính pháp. Nam mô Hương Cúng Dường Bồ Tát. Nam mô Chứng Minh Sư Bồ Tát. Nam mô Đạo Tràng Hòa Thượng Phật Bồ Tát.
Kính thưa đại chúng, trước khi chúng ta làm lễ, hồi nãy có Hoằng nhìn vô danh sách thì thấy có rất đông các em trẻ quy y, cho nên có Hoằng cần phải nói tiếng Anh để cho các em được hiểu. Thì xin quý vị hoan hỷ cho có Hoằng xin một chút thời gian để giải thích. Good evening, brothers, sisters and friends. It is an honor and happy moment for Thầy to conduct this ceremony for all of you. According to the Buddhist tradition, all the family members who raised in the Buddhist tradition, when you grow up a little bit, you was formally taking the vows to become the students of the Buddha. We call Lễ Quy, taking refuge ceremony. In daily life, we are taking refuge in our parents, who give us a lot of support. But how about our spiritually, our spirit, our spiritual, our mind? We also need a place, a person where we can take refuge in order to help us, to transform our suffering and negatives in daily. So in Buddhist practice, we have three projects we call Buddha, Dharma, Sangha. In Vietnamese, we call Phật, Buddha, Pháp, Dharma, Tăng, Sangha. Buddha, Dharma, Sangha. Who is Buddha? Buddha is a person like all of us, but he practiced and he developed his very high love and high understanding. Buddha is the one who able to give us, to show us the way to practice, to show us the light to come out of our suffering, from the darkness to the light. So we respect the Buddha as our teacher. We do not respect the Buddha as a saint, as a holy person. We respect the Buddha. He is our teacher, who able to show us the way to live happily. And he shows us the way to walk out of our suffering. So, Buddha. Dharma means the teachings of the Buddha. Dharma means the path, the way. You want to go somewhere, you must know the way. Let's say even you come here, you ask Thầy, where is the washroom? You must know which way to go. How to get to that house? We must know the direction. So anywhere we go, we must know the way. Anything we do, we must know how to do. Same thing. If we want to live, we need to know how to live. We all live, but if we do not know how to live, the way we live, not happy. We are not happy for ourselves, and of course, we cannot happy the others, especially our loved one. So learning the teachings of the Buddha in order to help you to live happily for yourself, and you able to help your friends, your parents, your family, and the society. So Dharma means the way, the path, the teachings, the instruction to live another way. In the instruction to live, we all eat, right? But if we don't know how to eat, we may bring sickness to the body. We all talk, but if we do not know how to talk, we may suffer someone when we talk to them. So we must learn how to talk properly. So make sure the way we talk bring joyful, bring happiness. Sometimes we want to deliver a message, but if we know how to deliver the message will become something very beautiful and helpful. Otherwise, the way we talk will suffer others. So learn the Dharma, learn the teaching, learn the way, learn the instruction. The third practice, Sangha. Sangha is the community that live and practice according to the teachings of the Buddha. Every time Thầy come to San Jose, I have a very crowded Sangha. They all support Thầy. And I also come because we come together to learn and to help each other to improve.
So your family can be a sangha, a community. If you want your family to be happy, you must learn how to make your family happy. And the teachings of the Buddha able to do that. The teachings of the Buddha able to help you to learn, to practice, and to help your family to transform the negative energy into the positive energies. Sometimes we live together, but we have no communication. We cannot talk. We have no understanding for each other. Because this Sangha is not in a healthy condition. Once we realize that, we must take the teachings, try to be very skillful, very talented in order to help your family to out of this situation. So once we become the students of the Buddha like this, we are not become the member of a religion. We are the one who able to practice, who able to transform ourselves. Do you know that the purpose of Buddhism is to cultivate peace and to transform your suffering? Because in our daily life, we have a lot of negatives. And if we do not know how to transform the negatives into positives, we will sunk ourselves and we will suffer each other. We don't want that. So if you have a girlfriend, you have a boyfriend, you have a mother, a father, we never want to suffer anyone. But accidentally, we don't know how. We don't know how to make peace. We know how to make war. And that's why we create a lot of suffering in daily life. So practicing the teachings of the Buddha is the way to help us to step out of the suffering environment and to cultivate peace and energy. So taking the refuge in the Buddha, the Dharma, the Sangha, you become the students of the Buddha, able to practice and learn. There are three things you should keep in mind altogether. What is the main teachings of the Buddha? Avoid do bad things. Try to do good things. Purify your mind. Keep your mind clear and pure. So once your mind is pure, you won't do anything wrong. You won't say anything wrong. So in this life, we want to transform the negative, cultivate the positive. This is the purpose of life. So if you want to love somebody, you try to do something to bring them into the right track. I know some of you here today, you don't know me. You don't want to come here. You don't know what's going on. But your mom encouraged you. Your mom asked you. Your mom begged you. Or sometimes she pay you. But what is her purpose? What is her purpose? She wants to bring you to the track, the path of peace. You may disagree, but one thing you should keep in mind, and for sure, your mom won't hurt you. Your mom won't do anything to suffer you, just because you did not understand yet. So once you become a mother, a father, you will love her back because you know why she did that. Same thing. Once you have your kids, you will love your kids, and you never want your kids to be walk on the wrong path. So she tried to bring you to the right path. And because she raised in this tradition, she wants to bring you to this tradition. But this is not, we do not stop on belief. We must move on after your belief. You believe on what? You do not believe that the Buddha gave you anything, but you believe that the Buddha able to give you the instruction to live. The Buddha able to give you the way to live happily and peacefully. There are 5 ways to build the foundation of peace, the foundation of happiness. The very first one, we cultivate our loving kindness, not to kill.
Do not encourage any act of killing. So that's why if we have depression, we have stressful, we must find somebody to talk, to release our suffering instead of violence. Another word, non-violence, is the first practice of Buddhism. And sometimes we cannot control our anger. We may do violence to ourselves, to others. That is the first practice. The second practice, to be fair, do not take anything that not belong to us. Another word, try to give within your capacity to those who in the real need. So this life will be more beautiful if we able to give more than we take. And if we do not need, we won't steal. And if we need that, we ask for that. So do not steal. Instead of we giving. We give more than we steal. Second, the third practice. You have witnessed many broken families because we don't take our responsibilities. So once you become a husband, a wife, we all have our responsibility. Make sure you protect your family, not to engage any other relationship. You can see that the society now, lot of sickness, lot of disease, lot of broken families, lot of depression kids because the family is broken. Mother in one way, father in another way. And we all live like a mix. So that's why the third practice is take your responsibility, protect your family, not to engage any wrong, any sexual misconduct. The fourth practice, learn to talk properly. Talk with your mindfulness. So when you talk with your mindfulness, you're able to bring loving speech. You're able to manage your words. How can I talk? How can I deliver the message so I won't hurt anyone around me, especially my loved one? So the fourth practice is learn to talk. Learn to listen. Learn to listen. The more you listen to others, the more you help them to relieve the suffering. Or even you have problems, don't hide. Find someone, talk to them. If you trust them, talk to them. Because the more you can dump out, the more you release. And the one who listens to you, they will learn to listen to you attentively. One of Thai's practice, since morning up to late night, I listen to a lot of stories, a lot of suffering from many, many others around the world. Right now, they have a lot of ways to contact me. They contact me by email. They contact me by telephone. They contact me by mailings. So they contact me. They do not attack me. Because I know when I listen to them, maybe I don't have the solution yet, but I know they release. They release after they wrote out letters, after they wrote an email to Thai, they release. So if you are the one who able to listen to someone, learn to and do that. You help a lot of people around the world, especially your loved one. Or if you need to talk, find someone to talk. This is one of the way to release you first. Just like you need medication. You know, we have physical health. We have mentally health. If we do not eat properly, we have physical health problems. If we do not in touch things properly, we have mentally problems. So therefore, the last practice that the Buddha taught us, be mindful on your daily consumption. Very careful on the food you bring into your body. And if you do not know how, they bring you a lot of sickness. And if you play games, you read books, you watch TV, make sure you find the right channel.
If you play a lot of violence games, you install violence energy in your mind. Believe me, when you watch a lot of scary movie, what happened to your night? You sleep and you have nightmare. Because anything we in touch, that become us. Anything you in touch, that become you. So if you in touch with positive, you become positive. If you in touch negative, you become negative. You hang around, you listen a lot of negative story, one day you become negative. If you don't have the instruction to transform. Just like the ground, you pour the water down, but the ground cannot dissolve the water, cannot evaporate. That will become flat. That area will become flat. So make sure you know how to bring food to your body and mind. That is the fifth practice. So altogether, no killing because we respect the life of others. Another word, no violence. The second practice, no stealing, because we want to respect the property of others. No sexual misconduct, because we want to protect the happiness of others. Do not say anything to hurt anyone, because we respect the way to talk and the way to learn. The last one, protect your body. This body is given to us by parents, by ancestors. We have the responsibility to take good care, not to damage your future by drugs, alcohol, smoking, many intoxicants, many drugs into your body. You damage your body. You damage your future life. So once you have negative, you only transmit the negative. You pass down the negatives to your next generation. So that is the 5 things that I shared. Now you can reflect. Is that related to our daily life? Or that related to Buddha? You do that. If these 5 things can practice, properly, you gain yourself in peace. You bring happiness to your family and you bring happiness to the society. So every practice we do, we benefit for 3 ways. Ourselves, our family, and the society. Is that clear? Is that clear? Okay. So, of course, there are a lot of things to talk about. I can talk these 5 things for months because I have a lot of information. But I just want to briefly share so you can understand what are you going to take. So remember, these are not any rules, any commitments you make with the Buddha. This is the commitment for yourself. Commitment to make peace for your family and for the society. Kính thưa đại chúng, hôm nay một số quý vị phát tâm quy tam bảo, thì xin quý vị nghe chút xíu lời giải thích để mình hiểu thì mình làm, thì cái lễ của mình nó mới trọn vẹn cái ý nghĩa. Quy y, mình nói gọn, nói đủ chữ là quy y tam bảo. Chữ quy nghĩa là quay về, chữ y nghĩa là nương tựa. Quy y là quay trở về nương tựa. Nương tựa với ai? Nương tựa tam bảo. Tam bảo của đạo Phật là Phật, Pháp, Tăng. Nói đủ là Phật bảo, Pháp bảo, Tăng bảo. Chữ bảo nghĩa là hiếm quý. Cái gì mà hiếm quý thì cái đó thành quý bảo. Đức Phật là một người thầy giác ngộ, có khả năng dẫn dắt cho mình trên con đường tu tập, hết khổ được vui. Cho nên mình kính Phật là một người thầy. Đã là một Phật tử thì không nên kính Phật là một ông thần. Thờ Phật như ông thần ban phước. Phật không phải thần, Phật là ông thầy dẫn dắt. Thứ hai, chúng ta gọi là Pháp. Pháp
nghĩa là con đường, là phương pháp, là chân lý, là lẽ thật. Mình muốn đi đâu phải biết đường, không biết đường đi không tới. Muốn làm việc gì phải biết cách, không biết cách làm không xong. Như vậy Pháp chính là con đường chỉ cho mình cái lối sống, phương pháp giúp cho mình chuyển khổ được vui. Quý vị nhớ mục đích của đạo Phật là để chúng ta chuyển hóa khổ đau, chế tác hạnh phúc. Đó là mục đích của đạo Phật. Tại vì con người sống rất khổ. Bản chất mọi việc nó không có khổ, nhưng mà tại mình chấp trước, mình làm cho nó khổ. Cho nên Phật dạy cho mình cái cách nào để quán chiếu, để tư duy, để chúng ta đừng để nó làm khổ mình. Cho nên Pháp là con đường chuyển hóa. Quy y tăng là đoàn thể những người sống theo lời Phật. Đó, quý vị là tăng. Gia đình mình là một đoàn thể, có thể 4 người, có thể 5 người, có thể 10 người. Nhiều khi có 2 người mà cũng không biết làm hạnh phúc cho nhau. Vừa mở miệng xong là sực rồi, là mọi người kiếm chỗ. 2 người thôi mà cũng khổ mỗi ngày. Nếu mà có 3, có 4 rồi khổ tơ bời. Là nữ ra đoàn thể này phải được hạnh phúc, cho mình tu tập để mình giúp cho đoàn thể gia đình mình. Đó. Đoàn thể Phật tử có 2, xuất gia và tại gia. Quy y Phật, quy y Pháp, quy y Tăng. Cho nên quý vị lại Phật, quý vị lại 3 lạy. 3 lạy là tượng trưng cho Phật, Pháp, Tăng. Quy y để làm gì? Có nhiều vị sẽ nghĩ, thứ nhất, tôi ăn gì nó làm được rồi, tôi không cần quy y. Có khi nghĩ, thôi tôi không quy y đâu, quy y rồi làm cũng có tội. Thôi, tôi còn sân si lắm, để khi nào tôi hết sân si tôi mới quy y. Thôi, tôi còn bệnh lắm, tôi uống thuốc rồi để nó tự hết tôi uống. Nói vậy đó, nói không chịu. Mình còn sân si thì phải quy y cho lẹ, để tìm cách giúp cho mình giảm sân si. Sân si như bệnh vậy đó, mà không uống thuốc lấy gì đó hết. Mà Pháp Phật là thuốc, mình uống mình nó hết bệnh. Mà bệnh khổ nhất của con người là bệnh tâm, chứ không phải bệnh thân. Bệnh trầm luân của con người mình là khổ tâm. Cho nên quy y Phật, quy y Pháp, quy y Tăng, để có phương pháp, có con đường để giúp cho mình chuyển hóa mình sống. Vậy thì bây giờ Phật dạy mình tu 3 việc thôi. Bây giờ đại chúng nhớ, đạo Phật gồm 3 câu. Đạo đức nhà Phật chỉ có 3 câu. Không làm các việc ác, nên làm các việc lành, giữ tâm trong sạch. Ai hỏi mình giáo lý nhà Phật gồm có cái gì, nơi nhà Phật giáo dạy 3 câu. Nhưng mà nói vậy là nói tổng quát đó. Cái ác nó nhiều lắm. Nói tổng thể, bây giờ muốn bỏ ác là gì? Những gì làm khổ người khác mình không làm, đó ác thôi. Thí dụ mình sống bằng một cái thái độ giết chóc, bạo động. Cho nên giới thứ nhất, không giết người hại vật. Giết người hại vật trong tư tưởng của mình là bạo động. Đánh đập người khác là bạo động. Cho nên trong cách sống của mình không có bạo động. Cho nên giới thứ nhất, không bạo động, không giết người hại vật, vì tôn trọng sự sống của con người. Thứ hai, không trộm cắp, vì tôn trọng tài sản của người khác. Và để công bình trong xã hội, cái gì của mình lấy, không phải của mình không lấy. Muốn thì mình xin chứ không trộm cắp. Vì vậy cho nên ngoài ý nghĩa không trộm cắp, chúng ta còn được khuyến khích bố thí, cúng dường, hiến tặng, để chúng ta tạo cái xã hội an lành. Điều thứ ba, bảo vệ hạnh phúc của mình, không quan hệ tình cảm dục nhiễm với người khác sau khi đã có gia đình. Để làm gì? Bảo vệ hạnh phúc của mình, bảo vệ hạnh phúc của mình. Xã hội mà do nhiều vấn đề trong gia đình, do mỗi người, chồng hay vợ không có giữ cái giới thứ ba. Cho nên nếu mình giữ được giới thứ ba thì hạnh phúc gia đình không đổ vỡ, mà con cái không bơ vơ, không có gia đình nó không có tan nát, do mình giữ được giới thứ ba. Điều thứ tư, chúng ta không nói những gì làm khổ đau cho người khác. Những chuyện nói xấu, chuyện không nói có, chuyện có nói không, đâm bị thóc, thọc bị gạo, những cách đó đều là nằm trong cái giới thứ tư đó. Đừng nói những gì làm tổn hại đến người khác.
Cái giới thứ tư nó không phải là nói dối thôi. Nó thôi tôi còn buôn bán, tôi chưa quy y được. Tại sao vậy? Tại vì không nói dốc sao bán. Chuyện đó bình thường, xã hội người ta chấp nhận. Người ta đi mua là người ta biết chắc mình phải có lợi. Nhưng mà cái xã hội nó đã thành một cái bình thường này. Đi mua là người bán phải có lợi để người ta kiếm sống, phải không? Nhưng mà cái người bán đừng làm quá đáng thôi. Chứ còn chuyện nó bình thường. Nói dối nghĩa là cái gì mình không biết mà vẫn nói mình biết. Thấy người ta bất hòa, đâm thọc thêm cho người ta bất hòa, rồi lên án, loan truyền những điều không có thấy biết rõ ràng. Đó là cái điều không nên. Và kế đó là gì? Tập lắng nghe. Con người mình mỗi ngày có hai việc: nói với nghe. Mà đa số là mình thích nói hơn mình thích nghe. Nên khổ nó cứ truyền miên vậy đó. Mình khổ mình biểu Quan Âm nghe, Quan Âm ngồi chịu trận nghe mình kể khổ. Nhưng mà người khác khổ ta mới mắt đứng thì nó hoài. Thử là mình tu hoài mình thành Quan Công không thành Quan Âm. Điều thứ 5 là mình phải bảo hộ thân tâm, ăn uống, sống như thế nào để không làm tổn hại đến thân thể của mình và không tổn hại tâm thức của mình. Ăn bậy thì bệnh, suy nghĩ, tiếp xúc những điều không lành mạnh hại tâm. Quý vị coi phim ma hoài tối ngủ mới, hàng ngày suy nghĩ những cái điều tiêu cực ảnh hưởng đến đời sống mình nhiều lắm. Cho nên á, người bệnh, ai có lỡ có bệnh phải suy nghĩ tích cực, đừng suy nghĩ tiêu cực. Tại cái tâm tiêu cực mình ảnh hưởng đến cái thân của mình. Thì đó là 5 điều Phật dạy. Tóm lại: không giết người hại vật, không gian tham trộm cắp, không tà hạnh ngoại tình, không lường gạt dối trá, không rượu chè, cờ bạc, bê tha. Bây giờ quý vị nghĩ đi, 5 cái đó lợi cho Phật, lợi cho bản thân. Một Phật tử mà có tu 5 cái giới này, bản thân được hành, đạo đức của một cá nhân. Tu được 5 cái này, gia đình mình hạnh phúc. Một người và toàn dân thực tập cái này, một xã hội bình an. Như vậy, một Phật tử của đạo Phật biết tu tập, đem lại lợi ích cho 3 phương diện: tự thân, gia đình, xã hội. Như vậy đạo Phật tích cực chứ không có tiêu cực. Tích cực chuyển hóa những cái khó khổ trong cuộc đời để đóng góp cho xã hội, cho gia đình, cho bản thân. Mình không hiểu mình mới thấy đạo Phật tiêu cực. Rồi mình tín ngưỡng đạo Phật, mình lạy Phật, mình cúng Phật, mình tụng kinh, mình dừng ngay đó. Mình không có chịu nghiên cứu sâu hơn, thành thử mình đứng ngoài cửa. Người ta mình cứ quảng cáo đạo Phật ở ngoài cửa không, mà trong này châu báu quá trời mà, hiểu không? Cho nên mình lạy Phật không sao, chỉ mình kính Phật, cảm ơn Phật, nhưng phải thực hiện những gì Phật dạy để nói lên được cái thực chất của đạo Phật là tu tập, là chuyển hóa, chứ không phải chỉ dừng ở tín ngưỡng. Đạo Phật không có dừng ở tín ngưỡng, có tín ngưỡng nhưng không được dừng ở tín ngưỡng, mà phải hiểu Phật để làm cho cái niềm tin của mình nó trở thành pháp môn tu, chứ không phải chỉ là cái tin tưởng bình thường. Bây giờ quý vị hiểu được như vậy, không sợ quy y, mà phải nói rằng rất cần quy y. Ngồi đây đăng ký mấy chục người, ai còn rụt rè chưa dám quy y. Nếu nghe Pháp Hòa giải thích mà quý vị thấy rõ ràng, sáng suốt, quý vị phát nguyện, quý vị quy y. Còn cái chuyện ghi danh có passport, lát lấy sao cũng cái quan trọng là tâm mình hiểu, lòng mình hiểu, mình phát nguyện. Rồi, bây giờ quý vị đã hiểu thì mình phát nguyện quy y. Quý Phật tử nào đã quy y rồi thì nên chắp tay đọc theo để hộ trì, cũng như tự nhắc nhở mình thêm trong cái pháp tu tập này. So please join your palms and recite after thầy. Bây giờ mình đọc tiếng Anh trước nha. Please repeat after thầy. I take refuge in the Buddha.
the one who shows me the one who showed me the way in this life. the way in this life. Quy y Phật, Quy y Phật, con về nương tựa Phật, con về nương tựa Phật, người đưa đường chỉ lối người đưa đường chỉ lối cho con trong cuộc đời. cho con trong cuộc đời. Quý vị xá bao nhiêu hết. I take refuge I take refuge in the Dharma, in the Dharma, the way of understanding and love. the way of understanding and love. Quy y Pháp, Quy y Pháp, con về nương tựa Pháp, con về nương tựa Pháp, con đường của tình thương con đường của tình thương và sự hiểu biết. và sự hiểu biết. I take refuge I take refuge in the Sangha, in the Sangha, the community the community that lives in harmony that lives in harmony and awareness. and awareness. Quy y Tăng, Quy y Tăng, con về nương tựa Tăng, con về nương tựa Tăng, đoàn thể của những người đoàn thể của những người nguyện sống cuộc đời tỉnh thức. nguyện sống cuộc đời tỉnh thức. Đó là ba pháp quy tam bảo. So those are the three refuges you have took. From now on, you are the students of the Buddha, and you will take the teachings of the Buddha into your daily life, and you will live with your community, with your family, in a peaceful manner. And that is the reason why we bow the Buddha. We bow three bows. Three bows symbolize for the triple jets: Buddha, Dhamma, and Sangha. I now will transmit each of the trainings. Please answer yes, I do every time I ask you a question. Kính thưa đại chúng, sau ba pháp quy y, quý vị đã chính thức trở thành Phật tử, và đây là giờ phút quý vị tiếp nhận năm giới. Xin đáp giữ được sau mỗi giới được hỏi. This is the first training. Aware of the suffering caused by destruction of life. I vow to cultivate my loving kindness, not to kill, not to encourage any acts of killing, even in my way of life or in the way of thinking. This is the first training. Do you vow to receive and practice it? Answer yes, I do. Đây là giới thứ nhất. Ý thức được khổ đau do sự sát hại gây ra. Con xin học hạnh từ bi, nguyện không giết người hại vật, không tán thành khuyến khích mọi sự giết hại, dù là trong tư tưởng hay trong cách sống của con. Đó là giới thứ nhất. Quý vị phát nguyện tiếp nhận hành trì giới này được không? Second training. Aware of the suffering caused by exploitation. I vow to cultivate my loving kindness, not to steal, not to take anything that not belong to me, and I will share within my capacity to those who in the real need. That this is the second training. Do you vow to receive and practice it? Yes, I do. Đây là giới thứ hai. Ý thức được khổ đau và bất công trong xã hội do trộm cắp gây ra. Con xin học hạnh từ bi, nguyện không lấy của người khác. Con nguyện chia sẻ với mọi người trong khả năng của con, đặc biệt là đối với những người thật sự thiếu thốn. Đó là giới thứ hai. Quý vị có phát nguyện tiếp nhận hành trì giới này được không? This is the third training. Aware of the suffering of broken families in the society due to the sexual misconduct. I vow to take my responsibility not to engage any other relationship without love and long-term commitment. I understand that if I want to protect my happiness,
I also learned to protect the happiness of others. This is the best way to protect children from sexual abuse and broken families. This is the third training. Do you vow to receive and practice it? Yes, I do. Đây là giới thứ ba. Ý thức được đổ vỡ hạnh phúc gia đình trong xã hội do tà hạnh gây ra. Con xin học theo tinh thần trách nhiệm bảo vệ hạnh phúc của con và hạnh phúc của người. Con nguyện không quan hệ tình cảm dục nhiễm với những người không phải là chồng hay vợ của con. Con ý thức được muốn bảo vệ hạnh phúc của con thì bảo vệ hạnh phúc của người khác. Và đây là con đường duy nhất để bảo vệ trẻ em không để nạn tà dâm gây nên sự đổ vỡ của các gia đình và của đời sống lứa đôi. Quý vị phát nguyện tiếp nhận hành trì giới này được không? The fourth training. Aware of the suffering caused by unmindful speech and inability of listening deeply, I vow to cultivate my loving speech, using my loving speech in daily conversation. Also learn to listen to others attentively so I can help them to relieve the suffering and help me to understand others more in order to bring them joy and help. This is the fourth training. Do you vow to receive and practice it? Yes, I do. Đây là giới thứ tư. Ý thức được khổ đau do lời nói thiếu chánh niệm gây ra. Con xin học hành ái ngữ và lắng nghe để dâng tặng niềm vui cho người và làm vơi bớt khổ đau của người. Biết rằng lời nói có thể mang hạnh phúc, lời nói cũng có thể mang lại khổ đau. Cho nên con nguyện chỉ nói những gì có thể mang an vui hạnh phúc cho người. Con nguyện không loan truyền, lên án những điều con không thấy biết rõ ràng. Và con nguyện thực tập lắng nghe thật tốt để giúp đỡ người trong mọi hoàn cảnh khổ đau và giúp người trút đi niềm đau nỗi khổ trong lòng, và cũng để giúp cho con thấu hiểu, thông cảm người khác hơn. Đó là giới thứ tư. Quý vị phát nguyện tiếp nhận hành trì giới này được không? The fifth training. Aware of the suffering caused by unmindful consumption. I vow to cultivate my mindfulness on daily consumption. I will not take anything that may damage my body, my future, like drugs, alcohol, intoxicant, or any food that may damage my health. I also learn not to play any electronic games, books, movies that contain violence, hate, ignorance, etc. I will protect my both physical health and mentally health in a well condition. This is the fifth training. Do you vow to receive and practice it? Yes, I do. Đây là giới thứ năm. Ý thức được khổ đau do ăn uống, tiêu thụ không chánh niệm gây ra. Con nguyện thật có chánh niệm trong việc ăn uống, tiêu thụ hàng ngày. Những thức ăn nào, những gì có chứa đựng độc tố, bệnh tật, con nguyện không tiếp xúc, như rượu chè, hút sách, xì ke, ma túy vân vân, vì những thứ đó sẽ tổn hại đến thân thể và hạnh phúc tương lai của con. Và con nguyện không tiếp xúc những phim ảnh, sách báo, trò chơi có chứa đựng bạo động, căm thù, sợ hãi, thèm khát vân vân, để bảo hộ thân tâm cho thật tốt. Đó là giới thứ năm. Quý vị có phát nguyện tiếp nhận hành trì giới này được không? Kính thưa đại chúng, hôm nay quý vị đã quy y rồi. Đó là bước đầu tiên mình trở thành Phật tử. Rồi kể từ hôm nay mình sẽ tu tập theo lời Phật. Quý vị nào chưa biết ăn chay thì tập ăn chay mỗi tháng một ngày. Một ngày ăn nổi không? Rồi từ từ mình tăng 2 ngày, 3 ngày tùy mình, nhưng mà trước hết ăn một ngày. Ăn chay không phải thành Phật, nhưng mà ăn để nuôi dưỡng cái tâm từ của mình. Thứ nhất là thể hiện lòng từ bi, không lấy sinh mạng của người khác
để làm món ăn để nuôi sinh mạng mình. Thứ hai là để có sức khỏe, dẻo dai, tiêu hóa tốt. Rồi kế đó là chúng ta giảm được cái sân si nóng nảy trong người của mình. Kế đến, nhà nào chưa có thờ Phật thì cố gắng tạo một nơi. Quý vị nhất nếu không có hoàn cảnh, không cần có bàn thờ, chỉ cần bức tranh của Phật để ở đâu trong phòng khách, nơi nào đó, đi ra đi vào để nhắc nhở mình, làm cái chỗ để mình hướng tâm. Mà tâm mình mỗi ngày có hướng Phật thì lòng mình bắt đầu, cuộc sống mình bắt đầu với thuần. Đây mình treo cái này, treo cái kia để chi? Thí dụ này cảnh Tết cho mình xoay qua đây, giờ mình hướng tâm rồi đấy. Mà hãy mình để Phật đây, mình hướng Phật. Cho nên nhà nào có hình ảnh của Phật đi ngang cái nhất định cúi đầu. Hoặc là mình không cúng bông, cúng đèn, cúng sập đó, mỗi tối trước khi ngủ cúng Phật 3 lại, cúng lễ, đánh lễ để tri ân. Cho nên chỉ cần mình mỗi ngày mình cho mình 15-20 phút cứ đều đặn như vậy, từ từ đời sống mình nó sẽ thuần. Nó sẽ thuần và quý vị sẽ thấy quý vị sẽ khác lắm. Nhẹ nhàng hơn, hạnh phúc hơn, tế nhị hơn, và người xung quanh mình sẽ hạnh phúc với cái cách tu, cách sống của mình. Quý vị cứ nhớ có bài nhắc, mình tu như thế nào, mỗi ngày mình có hạnh phúc, gia đình mình vui vẻ với cách sống của mình, là mình biết mình tu trúng. Mình tu làm sao mà mình cũng khó chịu, rồi mình làm người thân mình cũng khó chịu, mình biết là mình tu trật. Mà không phải trật thường, là trật lất. Tu mà gia đình mình không hạnh phúc, mà bản thân mình đối với mọi việc mình quảo bỏ, mình chấp. Ủa hồi xưa mình chưa đi chùa mình dễ thương, sao mỗi ngày mình đi chùa càng ngày mình khó tánh vậy? Mình biết là mình trật rồi đó, mình sai rồi đó. Mỗi vị sẽ có một quyển sổ quy y. Each of you will have this passport. Okay, this contains everything I shared in here, in English, in Vietnamese. So you keep this book. You reread once a month, so you won't forget. This is the certificate to inform you have received the ceremony. In this booklet, you have your real name and also the Buddhist name given by Thai. Every single name contains the meaning that Thai want to remind you to live like your name. Just like when you was born. Your dad, your mom will name you something in Vietnamese. Maybe let's say they name you Ngọc. Ngọc means jade. They appreciate you. They appreciate you and they want you to live like, you know, a piece of jade. Very bright, very valuable. Mỗi vị sẽ có một quyển sổ quy y này. Thì mỗi vị á, trong cái cuốn sổ tên của mình là có pháp danh. Pháp danh là tên mà Thầy tặng cho quý vị, để quý vị nhớ mình tu theo cái hạnh mà mỗi tên nó có cái ý nghĩa. Mình tu theo cái pháp danh mà mình đã được gửi, được tặng. Trong quyển sổ này có những gì mà nãy giờ Phúc Bà nói bằng tiếng Anh, tiếng Việt. Quý vị nhớ đọc mỗi tháng một lần để mình không quên. Còn nếu mình muốn tham dự cái lễ tụng giới, mình có thể online. Mình follow cái Facebook của tu viện Trúc Lâm để mỗi tháng vào ngày rằm chùa có làm lễ tụng giới online. Tất cả mình online tụng chung. Ví dụ bên đó tụng 7 giờ rưỡi tối, nghĩa là bên này 6 giờ rưỡi chiều. Nếu mình đi làm về không kịp thì cái clip nó vẫn còn ở đó. Tối lại mình lại mở lại mình nghe. So I want to introduce you that we do have the meditation course and the basic Buddhism daily life on every Friday evening. You can find that in Facebook with the name Edmonton Buddhist Research Institute.
So you can press Edmonton Buddhist Research. They will show up, and you will click on that. You can follow. So every Friday evening, you online with us. We teach you how to meditate, and we share with you how to practice Buddhism. Remember, you are not following just a religion. You are following instruction to live. Make sure your life happy, and you happy, your family happy, the society happy, and that is the right way to live. Quý vị nào bên Nam sẽ có pháp danh bắt đầu từ chữ tuệ là trí tuệ. Quý vị nào bên nữ sẽ có pháp danh bắt đầu từ chữ từ là từ bi. Từ bi, trí tuệ là ý nghĩa của đạo Phật. Người ta hỏi đạo Phật là đạo gì? Đạo Phật là đạo từ bi trí tuệ. Từ bi là tình thương, trí tuệ là hiểu biết. Sống mà không có tình thương, không có hiểu biết thì rất khổ. Nếu mà chỉ có biết mà không thương thì khô khan. Thương mà không hiểu thì phước ác. Cái nào cũng có, phải có dung hòa giữa từ bi trí tuệ. So if your Buddhist name will begin with the word insight, tuệ for male. Female will begin with the word từ, compassion, kindness. Loving kindness, understanding are the true meaning of Buddhism. So if somebody asks you, what is Buddhism? Oh, Buddhism is the practicing of loving kindness and understanding. If you love someone, but you don't understand the one you love, maybe you may suffer them by the way you love. So love is something very needed, very appreciated. But make sure you bring your understanding along with your love, and that will make your love completely beautiful. If you do not understand the one you love, the more you love, the more they suffer because of the way you love. You know, that's why I used to say, sometimes the way you talk is much more important than the message, the thing you want to talk. Sometimes things very simple, but we don't have the way to talk. We will make the situation more worse. Bây giờ mình đọc một pháp danh để tượng trưng ha, rồi sau đó quý vị sẽ nhận pháp danh sau buổi tối hôm nay. Để không mất thì giờ, sau buổi lễ này thì mình sẽ bắt đầu vào cái chương trình sinh hoạt Phật pháp. Dạ, Pháp và đọc một pháp danh ví dụ. Phật tử Đặng Thị Oanh, pháp danh là Từ Thi Hạnh. Thi là một bài thơ. Từ thi có nghĩa là một bài thơ đẹp. Hạnh là gì? Là đi tới hành động. Mỗi hành động của mình mà có chứa được từ bi thì hành động đó đẹp như một bài thơ, gọi là từ thi hạnh. Đây là pháp danh của cô Oanh. Chị Oanh có đây không? À rồi, ở đó đi ha. Rồi, thôi cảm ơn đại chúng. Bây giờ chúng ta sẽ hướng về Phật xá Phật Ba Xá để kết thúc phần 1 của ngày hôm nay, đó là lễ Quy Tâm Bảo. Sau đó Phật Bà sẽ trở ra sinh hoạt với đại chúng. Nếu quý vị nào đã có câu hỏi viết sẵn rồi thì giơ lên thì mình sẽ đưa lên trên này. Thì các câu hỏi sẽ gom ở đây rồi mình sinh hoạt chung nha. So please join your palms. So for those who don't know who is the Buddha, this is our main Buddha. His name is Shakyamuni. He is the founder of Buddhism. He lived in North India. He was born 624 BC. So 624 BC is the year that the Buddha was born. And he was a prince, right? As you understand, he was a prince. And he ordained as a monk and practiced
meditation. So one day he fully understanding the true facts of life. We call him Buddha. Buddha means the one who awakes. Anyone who lives with the awakening, with their understanding, with their love, we call them Buddha. So in Buddhist practice, Buddha is not only one. Every one of us, we can become Buddha. If you cultivate your loving kindness, your understanding on the right way, so you are the Buddha. The Buddha is the one who can live with understanding and love. So just briefly I will introduce Buddha, Shakyamuni. That's why every time we start a talk, we recite his name. Okay, thank you for your joining. Thank you for your practice. I know that's too hard, and your legs start to numb and tired. Okay, so if all the young friends, if you wish to stay back, you stay. If not, you can gently stand up and find yourself some spot outside to enjoy the fresh air, because the next session will be in Vietnamese and English. So if you want to ask Thầy a question, you can write down on a piece of paper. You can speak English if you want. Okay, anything you question, you can ask. But ask easy one. Rồi, ai có câu hỏi thì comment nha. Có vật sẽ trả lời liền.